Tiểu sử Thánh Francis Xavier Cabrini. Thánh Francis Xavier Cabrini, sinh ngày 15 tháng 7 năm 1850, Sant'Angelo Lodigiano, Lombardy, Ý, mất ngày 22 tháng 12 năm 1917, Chicago, Illinois, Hoa Kỳ. Được phong thánh ngày 7 tháng 7 năm 1946, ngày lễ là ngày 13 tháng 11, là người Ý sáng lập dòng nữ tu truyền giáo Thánh Tâm và là công dân Hoa Kỳ đầu tiên được phong thánh. Bà được tôn kính là vị thánh bổn mạng của những người nhập cư. Thánh Francis Xavier Cabrini là công dân Hoa Kỳ đầu tiên được phong thánh. Chính lòng tin tưởng mãnh liệt vào sự chăm sóc yêu thương của Thiên Chúa đã ban cho thánh nữ sức mạnh để trở nên một phụ nữ dũng cảm làm việc cho Đức Kitô. Thánh Francis sinh ở Lombardy, nước Ý vào năm 1850, trong một gia đình có đến 13 người con. Khi 18 tuổi, Ngài ao ước trở thành một nữ tu nơi Ngài theo học sư phạm, nhưng vì sức khỏe yếu kém nên bị từ chối. Sau đó thánh nữ làm việc bác ái ở cô nhi viện Đấng Quan Phòng ở Cardogna, nước Ý. Vào tháng 9 1877, Ngài tuyên khấn và mặc áo ròng. Khi Đức Giám mục đóng cửa cô nhi viện vào năm 1880, Ngài đặt Sir Francis làm tu viện trưởng tu hội nữ tu Thánh Tâm truyền giáo và 7 phụ nữ khác làm việc ở cô nhi viện cũng đã gia nhập tu hội này. Ngay từ khi còn nhỏ, Thánh Francis đã có ý định đi truyền giáo ở Trung Cộng, nhưng theo sự khuyên bảo của Đức Giáo hoàng Leo XIII, cùng với 6 nữ tu khác, Ngài đến thành phố New York để phục vụ hàng ngàn người Ý di dân đang sinh sống ở đây. Ngài gặp nhiều chán nản và khó khăn trên bước hành trình. Khi đến thành phố New York, căn nhà được hứa để làm cô nhi viện đầu tiên ở Hoa Kỳ thì lại không có. Đức Tổng Giám mục khuyên Ngài trở về Ý. Nhưng Francis, một phụ nữ can đảm có thừa, đã rời bỏ tư dinh của Đức Tổng và tự tay gầy dựng cô nhi viện. Và Ngài đã thành công. Trong 35 năm, Thánh Francis Xavier Cabrini đã thành lập 67 trung tâm để chăm sóc người nghèo, trẻ mồ côi, người ít học và bệnh nhân. Nhận thấy nhu cầu cần thiết của người di dân Ý trước viễn ảnh bị mất đức tin, Ngài mở trường học và các lớp dạy giáo lý cho người lớn. Cho đến ngày Ngài qua đời ở Chicago, tiểu bang Illinois ngày 22 tháng 12 năm 1917, tu hội của Ngài đã có mặt tại các nước Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Hoa Kỳ và Nam Mỹ. Vào năm 1946, Ngài được Đức Giáo hoàng Pio XII tuyên phong hiển thánh và đặt làm quan thầy của người di dân. Lời bàn, lòng thương người và sự tận tụy của mẹ Cabrini vẫn còn được nhận thấy qua hàng trăm ngàn nữ tu của Ngài. Họ chăm sóc bệnh nhân ở bệnh viện, viện dưỡng lão và các trung tâm quốc gia. Chúng ta than phiền về sự tốn kém y tế trong một xã hội giàu có, nhưng tin tức hàng ngày cho thấy hàng triệu người khác trên thế giới không có một chút gì được gọi là y tế, và họ đang mời gọi những người noi gương mẹ Cabrini đến để phục vụ người dân trên đất nước của họ. Lời trích: trong nghi lễ phong thánh cho mẹ Cabrini, ngày 7 tháng 7 năm 1946, Đức Giáo hoàng Pio XII tuyên bố, mặc dù hiến pháp của tu hội Ngài rất đơn sơ, nhưng Ngài được ban cho một tinh thần phi thường đến nỗi, một khi tin rằng đó là ý Chúa, Ngài không để bất cứ điều gì cản trở việc thực hiện mà những công trình ấy vượt quá sức lực của một phụ nữ. Amen. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.